Vâng, xin kính chào toàn thể anh em trong ngành nhôm kính. Ngày hôm nay thì công ty cổ phần xuất nhập khẩu Factor Việt Nam xin giới thiệu tới anh em trong ngành nhôm kính một dòng sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu 05SX Max thế hệ mới nhất của tháng 6 2019. Đối với cái dòng máy cắt nhôm hai đầu 05SX Max của chúng tôi thì được cải tiến và sử dụng các linh phụ kiện được chính hãng cũng như là cao cấp của nhà máy rất là nhiều. Về tổng quan của máy thì anh em có thể nhìn thấy là máy sử dụng hệ thống thân bệ là thân bệ bật liền, bảng điều khiển rời. Thứ hai là về thiết kế của đầu máy thì máy được thiết kế của đầu máy thứ nhất là gồm một hệ thống lưỡi cắt là lưỡi 405, dùng công suất motor là 1,5 kg một đầu máy, và có hệ thống thiết kế lắp trượt DC của đầu máy thứ nhất. Đấy thì anh em có thể nhìn thấy. Vừa rồi thì tôi vừa thao tác, đó là thao tác chuyển góc 45 độ từ 90 chuyển sang 45, và đây là góc 45 độ là cũng là thiết kế hệ vát này. Đấy, một số cái dòng đời cũ là khi chuyển góc 45 độ là cái mặt đích trên nó sẽ phẳng, khi cắt xong là cái DC nó không tụt xuống dưới. Nhưng của chúng tôi đây là thiết kế hệ thống vát. Đấy, 90 thì nó sẽ vát sâu hơn. Và ở đây thì cũng bao gồm một cái cữ chạy. Đấy. Thiết kế đầu máy số 2 thì tương tự như vậy. Sử dụng hệ thống lưỡi cắt là lưỡi 405, lưỡi RND chính hãng của nhà máy. Đấy, công suất motor vẫn là 1,5 kg một đầu, hai đầu tương ứng là 3 kg, và cũng có thiết kế hệ thống lắp trượt ở đây ạ. Vâng. Ngoài ra thì con 05SX Max này thì sử dụng hệ thống chốt hãm hơi của đầu máy số 2. Anh em có thể nhìn thấy này, rất là tiện cho chúng ta khi di chuyển đầu máy. Đấy. Lấy kích thước và khóa chiết đầu máy, tạo sự chính xác về góc độ cắt cũng như là kích thước cắt của chúng ta. Đấy. Khóa rất là chặt. Tiếp theo đó là hệ thống bảng điều khiển. Anh em có thể nhìn thấy là bảng điều khiển được thiết kế theo kiểu dáng mới và rời không chung với cái đầu máy số 2 so với cái dòng đời cũ. Đây anh em có thể nhìn thấy trên hệ thống bảng điều khiển có các nút như sau. Đầu tiên là nút đèn báo khởi động motor, sử dụng nút sử dụng cùng một nút song song hai đầu, hoặc là đầu trái hoặc đầu phải. Nút tắt motor, dừng khẩn cấp. Ở đây là hệ thống kẹp piston, chuyển góc đầu máy thứ nhất 45-90 độ. Đây. Đấy, tôi chuyển sang 45 độ. Và đây chuyển sang 90 độ. Rồi, sử dụng chuyển góc của đầu máy số 2. Và đây là nút ấn cắt khi chúng ta khởi động motor. Đấy. Thì sau đây thì tôi sẽ quay cho anh em xem một chút về hệ thống tủ điện của máy. Tủ điện của máy thì thiết kế cũng không quá gì là phức tạp cả. Đây là hệ thống van điện tử. Hệ thống van điện tử điều khiển các lập trình của máy, kẹp, cắt, chụp, lưỡi ra lưỡi vào. Toàn bộ hệ thống van điện tử chúng tôi dùng hệ thống van điện tử chính hãng. Và anh em có thể nhìn thấy là những cái nút để mà gắn hơi vào, toàn bộ chúng tôi sử dụng nút là nút inox. Anh em có thể nhìn thấy này, không cần cuốn băng tan, ở trong nó có đã gioăng cao su rồi, dùng rất là tiện và không lo bao giờ bị hỏng cái nút này cả. Đấy. Quay sang bảng điều khiển tủ điện thì đây là có cục chống ngược pha này, át tổng này, cầu chì này, hai cục dơ lê điều khiển hai đầu máy. Đấy. Toàn bộ hệ thống dây điện của tủ điện thì chúng tôi toàn bộ dùng hệ thống dây điện bọc. Anh em có thể nhìn thấy nhá, rất là dày dặn và chắc chắn này, không bao lo bị hỏng được. Đấy. Thiết kế đường sau của máy. Thiết kế đường sau của máy thì anh em có thể nhìn thấy đây là sử dụng hệ thống là piston, gồm có 3 piston. Thứ nhất là con piston dầu, thứ hai là piston khí, và thứ ba là piston chuyển góc. Thì đối với cái dòng máy cắt nhôm hai đầu 05SX Max này thì cải tiến rất là nhiều, là thêm hệ thống piston dầu anh em có thể nhìn thấy. Còn những cái dòng đời 05 cũ thì chỉ có một piston hơi đây. Khi đẩy lưỡi ra thì nó hay bị giật và không đảm bảo cái tốc độ lưỡi cũng như là đảm bảo cái đường cắt của máy. Thì chúng tôi đã cải tiến thêm là hệ thống piston dầu ở đây rồi. Đấy. 05 SX Max chuyển góc. Hệ thống piston rất là to, 32 x 125. Chuyển góc rất là chắc chắn. Ở dưới thì có lắp cốc lọc khí. Đấy. Ngoài ra thì
toàn bộ máy của chúng tôi được sử dụng hệ thống sơn là sơn tĩnh điện. Đây anh em có thể nhìn thấy này, sơn sần này, sơn tĩnh điện. Đấy. Bao trọn tất cả các trên những địa điểm nhỏ nhất cũng như là những cái vùng nó khó khăn nhất thì chúng tôi đều sơn. Toàn bộ hệ thống gầm máy của chúng tôi đều được sơn như ở ngoài như này luôn. Nếu mà anh chị em xem thì có thể là chúng tôi sẽ cẩu máy lên cho anh em xem luôn. Ở dưới gầm máy thì sẽ nhìn thấy hệ thống sơn tĩnh điện gầm và vòng quanh máy. Đấy. Thì mọi chi tiết anh em cần tham khảo hay tư vấn báo giá về tất cả các dòng máy cửa nhôm cửa nhựa thì có thể liên hệ cho tôi qua số điện thoại ở bên trên màn hình. Đấy. Kích thước rồi thì chúng ta sẽ kẹp phôi lại. Đây là nút kẹp phôi. Thì chúng ta bật nút là tự động piston là sẽ kẹp phôi lại. Đấy, và hiện tại là đang cắt góc ở vị trí 90 độ. Còn ngoài ra chúng ta muốn cắt góc ở vị trí 45 độ thì chúng ta cũng chỉ cần thao tác bật nút trên bàn điều khiển thôi. Đây là chuyển góc vào đầu bên trái này, vặn nút là chuyển góc này. Đây là chuyển góc vào đầu bên phải này, vặn nút là chuyển góc này. Đây là hai góc 45 độ. Đấy. Và khi hoạt động chúng ta có thể là ấn khởi động motor này. Đấy. Và sau đó là chúng ta ấn cắt này. Đặt này là motor rất là khỏe. Cắt là chúng ta đi ra rất là êm. Không có độ rung lắc. Tất cả về sản phẩm của chúng tôi thì đều cam kết cho anh em, thứ nhất là về vấn đề chất lượng cũng như sự ổn định của máy. Chúng tôi đều bảo hành hết cho anh em trong vòng 2 năm. Trong 2 năm anh sử dụng thì không phải lo thêm bất kỳ một cái chi tiết về hỏng hóc sửa chữa nào cả. Chúng tôi sẽ bảo hành 2 năm. Mọi chi tiết thì chúng ta có thể liên hệ với. Vâng, mọi chi tiết về tư vấn hay tham khảo báo giá về các dòng máy cắt nhôm cắt nhựa, máy làm cửa nhôm cửa nhựa thì anh em có thể là gọi điện trực tiếp theo số điện thoại bên trên màn hình, hoặc là truy cập vào website của máy là kho máy cửa nhôm nhựa.vn để được tư vấn và hỗ trợ báo giá. Đấy. Ngoài ra thì anh em có thể đăng ký kênh YouTube của chúng tôi, có thể theo dõi nhiều các video sản phẩm các dòng máy mới của chúng tôi ngày càng được cải tiến hơn. Đấy. Xin cảm ơn tất cả các anh em đã theo dõi video của tôi.